Xin chào các bạn đến với Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam, nơi ghi lại những hành trình đầy cảm hứng của những nhân vật thành công trong ngành khách sạn. Khách mời của chúng ta hôm nay là một vị khách rất đặc biệt. Đó là bạn Tuấn. Bạn đã bắt đầu công việc sự nghiệp của mình trong bếp của khách sạn. Và bây giờ bạn ấy đã là một KOL, là một chuyên gia nổi tiếng trong ngành ẩm thực. Xin chào Tuấn. Dạ, em chào anh. Lâu lắm rồi anh mới được ngồi với em hôm nay trong một cái không gian rất là thú vị, quán cà phê Sweet Brew ở 14 Hàng Chuối. Thực ra thì anh hay được gặp Tuấn, nhưng mà gặp em toàn trên Facebook này, trên mạng này, xem các review của em, anh thấy nó rất thú vị. Dạ. Em cũng rất là vui bởi vì là cũng rất nhiều năm rồi sau khi mà thôi không làm việc cùng với anh nữa, thì hôm nay lại có một cái dịp được ngồi với anh, chia sẻ với anh trong một cái câu chuyện về nghề. Đó là cái niềm đam mê cũng như là cái định hướng mà em đã theo đuổi rất lâu rồi. Rất là cảm ơn anh cũng như là cái buổi gặp ngày hôm nay. Thực ra phải nói là càng theo dõi Tuấn thì mình thấy ngưỡng mộ bạn rất là nhiều. Tại bạn đã trưởng thành lên và đã có các cái vị trí trong ngành ẩm thực, trong các cái kênh của xã hội. Nhưng mà nói thế thôi, anh vẫn muốn là Tuấn giới thiệu với mọi người biết đôi chút về em được không? Sau một cái thời gian dài đi theo nghề thì hiện tại thì em đang làm Phó Chủ tịch Hội đối Hà Nội, cũng như là làm KOL đại diện cho cái nhãn hàng thương hiệu Unilever Food Solution. Và bên cạnh đấy thì cũng đang đảm nhiệm một cái nhiệm vụ đào tạo, training đào tạo cho cái trung tâm đào tạo ẩm thực LTQ Kitchen. Công việc hiện tại của em hiện tại thì đang làm tại tổng quản lý cũng như là tổng bếp trưởng điều hành tại trung tâm sự kiện Forever Mark 614 Hà Đông Quân, Tây Hồ, Hà Nội. Thì cũng rất nhiều những cái hạng mục công việc mà phải đảm nhiệm, mà cũng như là chia nhỏ cái khung thời gian ra để đam mê theo đuổi nghề của mình. Ngày xưa em mới bắt đầu công việc của mình là từ trong bếp của khách sạn, đúng không? Dạ. Em có thể kể qua một chút bắt đầu công việc sự nghiệp của em không? Sau khi mà em đi học, trong quá trình đi học thì ra trường đi học thì được các thầy cô giáo giới thiệu đi thực tập tại khách sạn Hà Nội với cái địa chỉ là D8 Giảng Võ, với cái cương vị vào đấy là học việc và thực tập. Thì trong quá trình học việc và thực tập ở đấy thì được rất nhiều những cái anh chị đầu bếp, các anh chị đầu bếp ở trong đó cũng thấy là mình là một cái người chăm chỉ, chịu thương, chịu khó và ham học hỏi. Thì anh chị cũng truyền cho rất nhiều những cái kinh nghiệm cũng như là cái kiến thức về món ăn. Và em phải nói rằng là nếu để nói về trưởng thành thì em trưởng thành từ khách hàng Hà Nội. Sau đấy thì cũng tham gia một số những cái nhà hàng khác, như là sang bên làm bên Denso Việt Nam, rồi là làm bên nhà hàng bên Việt Cuisine, bên Hàng Cân, và Green Mango 18 Hàng Quạt. Sau đó thì đúng thời điểm đấy thì cũng rất là vui và may mắn khi mà được một cái người bạn của anh và giới thiệu em là anh Tuấn Anh, giới thiệu về với Sun Villa. Và cũng như chia sẻ với mọi người rồi là thực ra em sau khi rời Sun Villa cho đến bây giờ là nó rơi vào 10 năm, hơn 10 năm. Nhưng cái kỷ niệm của em thì em trưởng thành từ Sun Villa rất là nhiều. Và cảm ơn anh vì điều đó. Anh nghĩ là Tuấn đúng khi em bắt đầu trưởng thành lên từ Sun Villa, bởi chỗ đấy là nơi mà có rất nhiều các sự kiện khách VIP tổ chức ở đấy. Và lâu lắm rồi anh em mình mới lại được nói chuyện về Sun Villa nhỉ? Dạ. Anh vẫn nhớ cái team đấy rất là thích. Có bạn Thanh là quản lý này, có bạn Đức phụ trách về tiệc này, có sau này bạn Sơn quản lý này, rồi có bạn Toán và rất nhiều các bạn khác nữa. Em có thể chia sẻ với mọi người một chút là với một cái team như vậy, em đã tổ chức rất nhiều các bữa tiệc rất thành công, khách rất hài lòng. Anh nghĩ còn nhớ cả cái lúc các phó thủ tướng cũng đến dự tiệc ở trên đấy, với các đoàn khách nước ngoài. Cái khi mà đến với Sun Villa thì mang một cái tâm thế của một cái người phải nói là người đi tìm, khát khao đi tìm con đường, con đường của cái nghề ẩm thực. Cho nên là vào Sun Villa thì đầu tiên là em bị choáng ngợp, bởi vì là một cái không gian bếp, một không gian nhà hàng nó rất rộng. Và em nghĩ rằng là không biết là mình có đảm nhận được cái vị trí đấy không, khi mà lúc đấy anh giao phó cho em cái nhiệm vụ là bếp trưởng ở đấy. Em chỉ biết rằng em cũng nói với anh rằng là anh nói với em một cái câu rằng là tao muốn mày đi với tao một chặng đường dài, một câu nói rất là tình cảm. Và em rất thích cái câu nói là tao mày lúc của anh bây giờ.
Và em nghĩ rằng là em sẽ song hành cùng với anh ở Sunvilla một cái chặng đường rất là dài để xây dựng Sunvilla bằng cái tâm. Thế nên sau này em nghĩ rằng là khi cái tâm của cái người đầu bếp nó chạm đến cái cảm xúc của khách hàng, nó chạm đến cái cảm xúc của những người nhân viên, rằng là mình đang cố gắng nỗ lực đưa cái nơi mình làm việc nó đi lên, nó thành công. Bởi vì cái cảm nhận của em rằng là cái thành công của một cái thương hiệu nó sẽ gắn liền với thành công của một cái bản thân mình. Cho nên là em luôn tâm huyết như vậy, cho nên em chia sẻ thì khi đấy mọi người cũng cảm nhận được cái sự nỗ lực của mình và luôn hết mình để cố gắng giúp bếp trưởng hoàn thành tất cả các nhiệm vụ. Em nhớ đâu đó có một cái sự kiện mà anh đưa về là cái sự kiện của cái cựu thủ tướng Đức. Anh cũng nói với em rằng là ông đấy ăn ở bên Metropole rất là nhiều bữa rồi và ông cũng ăn thịt bò, ăn các thứ rồi, nhưng bây giờ sang đây tao hơi lo rằng là nếu như mà mày tiếp tục ra một cái thực đơn như vậy, quét từ set như vậy thì liệu là nó có phù hợp với ông ấy không. Thì sau khi làm xong cái thực đơn, cái tiệc đấy thì em nhớ lúc bây giờ tầm khoảng 1 giờ đêm thì bắt đầu em rời Sunvilla đi về và cũng rất là mệt và ngủ một giấc. Đến sáng 6 giờ sáng thì anh đã gọi điện. Em cũng rất là lo, em nghĩ nhìn thấy số điện thoại của anh thì em đã lo rồi. Em sợ rằng là nó xảy ra một cái sự cố gì trong cái bữa tiệc phục vụ của cái người nước ngoài cao cấp như vậy. Thì sáng bật điện thoại lên, anh nói rằng là Tuấn à, tao rất là hài lòng vì cái tiệc ngày hôm qua. Ông đấy không những ăn một suất mà ông ăn 2 cái suất bò của mày. Thì tao thấy là hài lòng và tao muốn thưởng cho mày một cái voucher đi lên Tản Đà Resort để mày nghỉ ngơi. Thực sự em cảm thấy em hạnh phúc vô cùng, vì là đó là những cái ghi nhận, đó là những cái cảm nhận được khi mà mình hết tâm với cả nghề, cả một đội ngũ, cả một cái team của mình chiến đấu hết mình để ra được một cái buổi tiệc như vậy. Thì anh cũng biết rằng là anh làm trong lĩnh vực F&B thì anh cũng thấy rằng là cái bếp nó như một cái chiến trường mà khi chúng ta cái người lãnh đạo như một cái người chiến tướng, mình không có một cái kế hoạch, không có một cái sắp xếp chu đáo và tỉ mỉ chi tiết thì chúng ta sẽ không ra được cái tiệc đấy trong vòng chỉ có 30 phút thôi. Cái sự chuẩn bị nó rất là lớn và nó áp lực. Thế thì em thấy rằng là sau khi em thở phào nhẹ nhõm, em thấy rằng là khi em cảm nhận là những cái gì mình tâm huyết mà mình hết mình làm hết tất cả tâm sức của mình, nó sẽ có một kết quả tốt. Đúng rồi. Nhưng mà Tuấn cũng có trí nhớ rất là tuyệt vời đấy nhỉ, rất nhớ lâu lắm rồi đúng không? Vâng. Nhưng anh cũng không quên được cái vụ đấy, tại lúc ấy mình cũng lo, tại khách thì rất là VIP, xịn sò. Vâng. Thế nhưng mà Tuấn có nhớ là hôm đấy là làm thực đơn đồ ăn Âu hay đồ ăn Việt hay như em nhớ chứ, thực ăn Âu em nhớ nguyên chứ. Thực ăn Âu với súp barbecue súp với điệp và sò điệp, súp bí đỏ với sò điệp, rồi là khai vị là salad bò nguội, rồi là bò Úc sốt rượu vang đỏ với nho Mỹ, rồi là cá hồi sốt với bơ chanh, rồi còn một cái món cuối cùng nữa là món bánh crepe. Bánh crepe thì nó lại khó ở cái chỗ rằng là cái trang thiết bị lúc bấy giờ nó ở Sunvilla nó không có, mà làm bánh thì nóng nhưng mà kem thì lại phải lạnh, nóng với lạnh ăn với nhau để ra được một cái bàn thì để làm sao mà cái kem nó không bị chảy mà cái bánh vẫn giữ nóng. Mà bây giờ các cái hot box thì mình cũng không có, điều kiện kỹ thuật của bếp nó cũng không có. Thì bắt đầu là ra được bánh crepe xong thì bắt đầu mình cuộn và bọc cái cover lại và giải đĩa ra, xong đâu lại khi mà ra kem thì lại bỏ cover ra và đặt kem vào. Như vậy thì em nhớ mãi cái thực đơn đấy cho em không thể quên được. Cái buổi sự kiện đấy là một buổi sự kiện khá đặc biệt và lại nấu ăn trong một cái cảm giác là bốn xung quanh là có công an với cảnh sát đứng bốn xung quanh để bảo vệ. Thực ra là em nhớ mãi cái mồ hôi có toát không? Nói chung là rất là run. Vâng. Nhưng mà nhân dịp hôm nay là mình phải cảm ơn một bạn nữa đấy, bạn Thụy. Bạn Thụy ngày xưa phụ trách bếp của Metropole, bạn đã hướng dẫn mọi người làm một số món ăn rất đỉnh, đấy là món thịt bò đúng không? Đúng ạ. Với nho rồi bánh crepe, anh nghĩ là rất được. Với hai nữa là phải cảm ơn bạn Thanh là người mà đã điều hành, quản lý cái team của Sunvilla rất tốt đúng không? Vâng. Sau này em cũng đi qua rất nhiều những cái nhà hàng và khách sạn để làm thì em thấy rằng là những cái con người mà đã làm việc được với anh thì em nghĩ rằng đó là một cái sự lựa chọn. Họ là một cái người rất là giỏi về tâm chuyên môn, đặc biệt là ví dụ như là anh Thụy. Thật sự là có những cái món ăn mà sau này mà khi mà em trưởng thành rồi ấy, em mới cảm nhận được, tức là lúc bây giờ cái level mình chưa đủ. Mình không cảm nhận được tại sao lại nấu như vậy, tại sao lại cái món Âu mà có thể là fusion được cả nước mắm vào được. Thì đúng sau này em hiểu là anh ấy là một cái người mà trưởng thành cùng với ông Didi Coplu và là một cái người trưởng thành ở Metropole. Và cái cách anh ra đồ của anh, cách anh làm món sau này em học được rất nhiều và áp dụng được vào cái trung tâm sự kiện bây giờ cũng rất là nhiều để nó đảm bảo được tính chuyên nghiệp và ra đồ nó control được. Nhưng anh nghĩ là
Thực ra cũng hơi ngạc nhiên là em học các món Âu cũng rất nhanh. Anh nghĩ là điểm mạnh của Tuấn chính là các món ăn Việt đúng không? Vâng. Món ăn Á đúng không? Đặc Vâng. biệt là thuần Việt đúng Vâng. không? Sau đấy thì em cũng đã đi tìm hiểu và em cũng tìm các anh để các anh ấy truyền lại cho mình. Và bản thân em thì cũng đã mua rất nhiều nguyên liệu về để em nghiên cứu và em làm món. Rồi em xem rất nhiều những cái video trên mạng. Rồi là sau đó thì mình định hình cái đĩa, định hình làm món Âu như thế nào. Anh chia sẻ đúng đấy, vì ban đầu tiên nên là kỹ năng về Âu của em nó kém ấy. Nó không có mạnh như là kỹ năng về món Việt đâu. Thì em còn nhớ là có một cái không biết anh còn nhớ không, em nhớ nguyên có một cái khách của anh đến trong một cái buổi tối rất là đẹp trời. Và lần đầu tiên cũng là Chef Tuấn đảm nhiệm cái vị trí bếp trưởng. Và được anh Khánh dẫn khách đến và mời khách thì là mày nấu cho anh cái món thịt lợn trứng muối. Thực ra bây giờ là em cũng chưa có một cái định hình nào cả. Thế thì đành làm liều theo cái cảm xúc của mình. Thì cuối cùng cũng khách họ cũng nói rằng là tao ăn tao không thấy nó đúng với vị của nó. Và chính khách đến và khách cũng đã dạy lại cho mình nhiều cái, chia sẻ cho mình nhiều cái cách làm. Em nhớ là có một khách đến ăn cái món beef steak và khách của anh là em nhớ là bên đại sứ quán Pháp. Anh cũng nói với nhân viên là bảo với Tuấn rằng là đây là đại sứ quán Pháp của anh đến thì làm đồ cẩn thận cho anh, khe cẩn thận cho anh. Thì khi ra cái món bò thì các bạn nhân viên nướng nó hơi, nó gọi là nó hơi quá, không, nó hơi non quá, tức là nó mới medium, nó mới hơi rare quá. Thì bắt đầu vào khách bảo là mình làm medium lại một chút. Thì các bạn bếp thì cũng chưa hiểu nhiều về món ăn Âu và đưa luôn vào trong lò vi sóng bắn. Thì đồng ý là các bạn bắn nó cũng là medium rare rồi, nhưng khi đưa cái món ăn ra bàn này gặp khách cũng là khách gọi là rất là sành ăn. Họ nói luôn miếng thịt bò này là đã được bắn vào lò vi sóng chứ không phải được grill trong lò. Và đấy là một cái điều xấu hổ nhất của em và cái kỷ niệm, cho nên em bắt buộc em phải tìm hiểu sâu về cái món ăn Âu sau này. Nhưng đấy cũng là một bài học đúng không? Dạ. Thế sau này sẽ không bao giờ lặp lại những cái Đấy, chính vì thế em nói là Sumvilla dạy em rất nhiều thứ. Và em cũng được trưởng thành từ đó rất là nhiều. Và cũng sau này cũng áp dụng được nhiều thứ vào trong cái công việc hiện tại ở cái nơi mình đang làm việc. Ở cái góc độ cương vị của một cái người vừa tổng bếp trưởng, vừa là tổng quản lý điều hành, thì cái trách nhiệm để vận hành một cái trung tâm sự kiện như một cái năm như năm ngoái thì nó lên tới 450.000 khách cả một cái năm ngoái, cũng không phải là cái số lượng nhỏ. Thì nó cho mình rất nhiều những cái trải nghiệm. Vậy kinh nghiệm thì nó là kiến thức và trải nghiệm thực tế, nó trải nghiệm qua thì mới làm được. Ở Sumvilla rất nhiều khách VIP, khách xịn sò. Em lại mới bắt đầu vào cái vị trí bếp trưởng. Áp lực. Thì em rút ra được kinh nghiệm gì, và em nghĩ rằng để các bạn bếp trưởng khác người ta cũng sẽ chập chững như em để thành công được thì sẽ cần phải lưu ý những cái gì? Có 3 cái điểm cần lưu ý như này. Đầu tiên, khi mình đến một căn bếp mới mà được nhận một cái nhiệm vụ mới, cũng như là khi mà cái kiến thức của mình nó chưa có nhiều, thì mình cũng nên thẳng thắn và trao đổi thật với cái chủ đầu tư là những cái gì thế mạnh của mình. Và từ đó thì là có những người chủ như đầu tư như là anh chẳng hạn, thì sẵn sàng hỗ trợ em. Là em nhớ rằng anh cũng đã mời cả anh Lân rồi anh Thụy về đào tạo, là 2 cái người thầy đào tạo cho em. Và sau này thì em luôn đi đâu em cũng nói rằng là luôn đấy là 2 người thầy đã dạy anh cái cách mà tư duy về món ăn, tư duy về những cái cách làm bếp. Thì em học được rất nhiều từ đó. Thật nhất là mình nên thẳng thật với cả cái năng lực của mình với cái người mà muốn mình làm cùng. Thứ hai nữa là khi mình làm với một đội ngũ nhân viên, mình luôn phải có cái tính bao dung, dám chịu trách nhiệm kể cả nhân viên họ sai. Mình là đứng đầu, mình phải chịu trách nhiệm trước. Sau đó thì mình sẽ tìm ra cái giải pháp là họ sai từ đâu và sai như nào để mình gỡ cho họ. Chứ mình không có tuyệt nhiên không được phép đổ lỗi cho cái người nhân viên của mình. Cái thứ ba nữa là trong cái môi trường làm việc, mình cứ làm việc hết cái khả năng 100%, thậm chí là mình phải gồng mình lên để làm. Rồi kết quả nó ra như thế nào đó thì nó đều đáng trân quý cả. Thế thì bản thân em trong suốt chặng đường đi làm bếp đến bây giờ thì em luôn tâm niệm 3 cái điều như vậy. Đến một môi trường mới cũng vậy. Thì khi cảm xúc của em với cảm xúc của các anh em nhân viên, cũng như là cảm xúc của em chạm đến cảm xúc của khách hàng và cảm xúc của nhân viên, thì họ sẽ luôn là cái người mà đồng hành, hỗ trợ mình trong tất cả những tình huống khó khăn nhất để mình vượt qua. Anh nghĩ là may mắn nữa là để em có một cái team mà mọi người cũng rất là follow em, rất nghe lời em. Em cũng đào tạo được nhiều các bạn rất là trưởng thành, ví như bạn Khương đúng không? Bạn ấy cũng là một người có cái vị làm rất là ngon và bạn ấy đảm nhiệm công việc rất tốt. Sau khi Sumvilla em đã chuyển sang Forever Mark, và Forever Mark cũng rất nổi tiếng ở Hà Nội, là nơi mà trung tâm tổ chức
các tiệc cưới hoành tráng, đỉnh luôn với số lượng rất đông, rồi các sự kiện, em lại chia sẻ với mọi người một chút về những cái này. Anh nghĩ là có rất nhiều các đầu bếp người ta sẽ rất quan tâm đến cái này. Thực ra thì khi về với Forever Mark thì cũng là một cái lời mời về sự kiện, một lời mời mà sự kiện thì anh cũng biết rồi, nó là một trong những cái thế mạnh mà em cũng khá là yêu thích, cũng như là cái thế mạnh của em thì em phát huy nó đúng cái môi trường, cũng như là khi về thì em cũng trao đổi rất là rõ với cái người chủ đầu tư là cái chị Ngọc của em bây giờ, chủ của em bây giờ, thì chị cũng nói rằng là em nói rằng là em sẽ không thỏa hiệp với chất lượng. Bởi vì là em không đem cái uy tín cũng như là cái thương hiệu của Forever Mark để em đánh đổi trong một cái chốc lát, cũng như là trong đó nó có cả những cái uy tín của bản thân em, cho nên em sẽ không để khách hàng phải thiệt thòi trong cái vấn đề là chọn cái menu, chọn thực đơn, chọn không gian, cũng như là em cũng là một mặt. Thì bên cạnh đấy thì mình cũng sẽ không đảm bảo được cái chi phí food cost cũng như là chi phí vận hành làm sao cho đúng cái yêu cầu, cái target của chủ đầu tư đưa ra. Thì đấy là câu chuyện khi em nói rất là thẳng vậy như vậy với chị thì chị cũng đã đồng ý quan điểm, là chị đồng ý quan điểm là em không thỏa hiệp với chất lượng thực phẩm đầu vào, nguyên liệu đầu món ăn ra ngoài đến trên bàn tiệc, thì tất cả những cái quan điểm như vậy đều được hỗ trợ. Bên cạnh đấy thì một cái team từ Samvilla, một cái bộ khung cứng từ Samvilla rất là nhiều, như là bạn Khương, rồi bạn Đức bên Banquet, bạn Khương bên bếp phó cũng đã song hành với em bây giờ là 15 năm. Nó là một cái ekip gần như là khó tách rời và nó hiểu nhau đến cái mức nó thân thuộc quá rồi. Và mọi người vận hành trong cái công việc đấy là nó trôi hàng ngày. Nhiều tiệc hay ít tiệc thì nó đều có một cái cách vận hành nó rất là tốt. Thì em may mắn, phải nói là em may mắn. Em may mắn khi mà có một cái ekip như vậy song hành cùng với mình suốt trong đường 15 năm. Anh thấy em đã livestream về các cái đám cưới ở Forever Mark, trang trí rất đẹp, rất đỉnh. Nhưng mà anh hỏi này, cái lúc đông nhất mà trong cùng một thời điểm là bọn em phục vụ bao nhiêu khách? Với không gian sảnh tiệc của Forever Mark bây giờ thì một cái buổi tiệc nó có thể phục vụ max được rơi vào tầm khoảng 1.700 khách. Tức là một ngày như vậy thì anh có thể hình dung được là đội ngũ nhân viên của Forever Mark có thể sẽ phải phục vụ tối đa là tầm khoảng 3.400 đến 3.500 khách một ngày. Với 4 cái sảnh tiệc nhỏ và 2 sảnh tiệc to chia ra như vậy thì là tức là nó sẽ 2 sảnh tiệc to. Sảnh ballroom của tầng 2 là sảnh London và sảnh Paris, 2 cái sảnh như vậy thì nó khai thác tối đa được cái không gian tiệc là có thể phục vụ được tầm 3.000 khách, hơn 3.000 khách một ngày. Làm thế nào để các sự kiện ấy luôn luôn diễn ra suôn sẻ và rất thành công? Công việc của em hàng ngày sẽ là như thế nào? Công việc của em thì thường anh cũng hiểu rồi là trong cái event thì thường họ sẽ ra trước một hôm. Và đến hai hôm thì mình sẽ kiểm tra tất cả các đầu mục công việc của tất cả các checklist của các bộ phận như là bàn, bar, bếp, rồi kỹ thuật, âm thanh, ánh sáng, sale. Các thông tin này nó khớp nhau chưa? Các bộ phận đã nhận được đủ thông tin chưa? Sau khi nhận thông tin thì bắt đầu mọi người quay ra triển khai. Mọi người triển khai công việc bằng cách là lên lượng order rồi sắp xếp tất cả mọi thứ, bộ phận nào vào bộ phận đó. Trước cái checklist giờ công việc buổi sáng, khi mà hôm sau em đến với các căn bếp, đầu tiên em vào trong bếp trước đã. Em đảo một cái vòng xung quanh bếp xem là các cái lượng hàng, các cái món ăn các bạn đã chuẩn bị on ready như thế nào. Với buổi sáng thì là 10 giờ là các bạn đã phải on ready hết rồi, là sẵn sàng là có thể ra đầu bất kỳ lúc nào. Còn lại buổi chiều là sau 16 giờ là đã phải on ready rồi. Thì buổi sáng em sau đó thì em quay ra ngoài cái không gian, vào vai cái cương vị của cái người điều hành và em kiểm tra các cái hạng mục như là âm thanh, ánh sáng, rồi là bên hệ thống marketing họ làm như thế nào về các cái chữ AV chương trình nó có khớp chưa, rồi là ban nhạc tam tấu tứ tấu đã đến đủ chưa, MC test âm thanh mix âm ánh sáng như thế nào. Thì tất cả công việc đấy nó có một cái checklist, em tự list cho mình một checklist và em đi tất cả các đầu mục như vậy. Thì cho đến khi bắt đầu chương trình bắt đầu thì nó sẽ gần như là nó hạn chế được cái việc xảy ra các cái sự cố, gần như không có. Checklist, nói checklist là anh học được người Nhật từ ngày xưa khi bắt đầu làm với họ, là cái checklist nó giúp cho mình được rất nhiều, đúng không? Đúng ạ. Anh nghĩ tại vì thông qua buổi hôm nay cũng lưu ý với các bạn đang làm bếp, đặc biệt các bạn cương vị quản lý, thì cái checklist nó là một cái công cụ hỗ trợ cho mình được khắc phục được rất nhiều các cái cho mình. Làm Forever Mark anh nghĩ áp lực rất lớn, khách rất đông, tại vì các đòi hỏi của khách rất là cao.
em có bao giờ trục trặc với các bộ phận khác không? Có trục trặc với sale không? Có hay cãi nhau hoặc là đập bàn đập ghế không? Anh cũng biết rồi, tức là bếp thì là gần như là công bếp thì phải đến tầm 90% là những công bếp là bị áp lực và cũng khá nóng tính. Khi anh nói chuyện với bất kỳ một anh em bếp nào mà đứng ở cái vị trí đứng đầu thì họ cũng đều có những cái cảm nhận như vậy. Tuy nhiên là em thì có một cái may mắn, trong thời gian vừa rồi 2 năm nay thì em đứng ở hai cương vị một lúc. Là em đứng ở cương vị của cái người đầu bếp, tổng bếp trưởng, đứng vào cương vị một chân ở bên ngoài của cái vị tổng quản lý điều hành. Và em biết rằng là mỗi một cái bộ phận họ có những cái khó khăn khác nhau. Thì cái cách làm của em là như thế nào thì em cũng suy nghĩ và em làm theo cái sự hiểu biết của em là gì. Thi thoảng thì em lại đưa các bạn sale vào trong bếp. Hôm nay không vắng khách thì chỉ có một người ở ngoài, các bạn vào trong này. Các bạn sẽ vào cái bộ phận salad, các bạn làm cùng bộ phận salad, làm cùng bếp. Rồi là bếp thì thi thoảng thì em cũng sẽ cho 1-2 anh em ra ngoài ngồi ở cái phòng sale. Ví dụ như là có những cái đơn khách người ta khó tính thì có thể ngồi tiếp khách, giới thiệu cho khách về món ăn, tư vấn cho khách để khách chốt được cái menu phù hợp và ưng ý. Thì họ sẽ bàn cũng sẽ vào bếp, bếp cũng sẽ ra ngoài bàn phục vụ hỗ trợ bàn. Như vậy thì họ sẽ cảm nhận được là nó giống như cái kiểu mình đào tạo chéo. Họ cảm nhận được những cái khó khăn của nhau, họ cảm nhận được những cái thuận lợi của nhau và họ sẽ chia sẻ với nhau một cái cách công việc rất là happy. Thì em cảm nhận thấy là em dung hòa được cái mối quan hệ của tất cả các bộ phận. Và cái suy nghĩ của bản thân em thì nếu như một cái bộ phận mà tất cả mọi người mà không có sự đoàn kết thì khó thành công. Cho nên là cái mục tiêu của em là phải kết nối được tất cả bộ phận với nhau. Và các bộ phận sẽ không coi công việc là của riêng bộ phận mình, chỉ là của một bộ phận mình nữa, mà nó là việc chung. Thì như vậy thì nó sẽ vận hành tốt. Đấy là cái quan điểm cá nhân em. Cái bí quyết. Dạ. Em nói là 90% các bếp rất nóng tính. Dạ. Thế trong lúc nóng tính như thế, làm thế nào mà để cool down được xuống? Cái đấy là cái câu chuyện của cảm xúc. Cái câu chuyện đấy thì như này, em cũng đã phải học rất nhiều. Bởi vì anh cũng biết rằng là em là cái người mà tương đối là khái tính và nóng tính. Thì sau này em phải học lại. Em học lại là gì? Lúc nào nóng quá mình lại bảo Tuấn ơi, mày bình tĩnh lại, mày phải giảm xuống. Cứ từ từ rồi mọi việc nó sẽ đâu vào đấy. Mình có nóng lên, mình có làm dầm lên thì nó cũng không có giải quyết được cái việc ngay lúc đấy, mà nó chỉ làm cho cái không gian nó thêm nặng nề, và anh em đang phải nặng nề về công việc rồi, lại nặng nề áp lực hơn nữa vì những cái tính nóng của mình. Thì như vậy nó sẽ không hay. Và khi mà ở cái vị trí điều hành quản lý rồi thì em bắt đầu em tiết chế dần. Tuy nhiên là bây giờ nó chỉ tiết chế được tầm khoảng 70% thôi. 30% nó là vẫn bản chất thì nó vẫn chưa thể nào mà hoàn thiện được. Em sẽ cố gắng trong thời gian sau này để em có thể hoàn thiện được nó. Tại mình là con người chứ máy móc đâu, đúng không? Nó đúng có rồi. cảm xúc trong đấy. Nhưng nhớ ngày xưa mình lúc mà tiệc căng thẳng đấy, anh xuống bếp anh ngó bọn em làm, thôi xong anh cũng lẳng lặng anh đi ra, chứ anh bảo chứ không khéo vào nó lại cho mình một chưởng mất được. Em có nhớ rằng là cái khách của đoàn khách của anh là khách của bên đài truyền hình đến. Em nhớ tối nay em phải phục vụ rơi vào tầm khoảng 350 khách các mình bán cái voucher trên cái môi chung. Và anh vào bếp, anh bảo là em ơi Tuấn ơi em ưu tiên anh cái bàn này. Em bảo bàn của anh thì anh cũng phải chờ em, bởi vì là khách của anh cũng là khách của em, và bây giờ em phải ưu tiên khách đến trước, anh thông cảm cho em. Và câu chuyện là anh bảo thôi tao thấy mày đang nóng thì tao đi ra ngoài. Cũng đây là cái kỷ niệm. Đúng rồi. Nhưng vừa rồi Tuấn có nói một cái mà anh rất thích, là Tuấn nói rằng là Tuấn không thỏa hiệp với chất lượng. Và Tuấn vẫn đưa cái quyền lợi của khách hàng lên trên. Anh nghĩ là các khách hàng cũng may mắn khi đặt tiệc ở Foremark nhỉ. Nhưng mà em làm thế nào để em có được cái tâm niệm đấy? Thực ra thì là em nghĩ rằng em cũng sau này em nghĩ rằng là cái chất lượng ấy nó không thể nào mà món ăn ngon nó không thể đến từ những cái nguyên liệu loại 2 được. Mà ngay từ đầu mình đã phải xác nhận với nhau như vậy. Cho nên là đó là cái tiêu chí khi em về với cả Foremark. Em có nói ngay như vậy, bởi vì là nếu như mình mục đích cuối cùng của cái người chủ đầu tư là muốn cái thương hiệu của mình phát triển, và muốn thương hiệu phát triển nhưng lại thỏa hiệp với chất lượng, thì làm sao nó phát triển được. Mà trong đấy không những có thương hiệu, ngoài thương hiệu của chủ đầu tư ra, nó còn có cả những cái uy tín, trách nhiệm và thương hiệu của bản thân cái người làm bếp trưởng nữa gắn vào đó nữa. Và trong đó kèm theo đó là cả quyền lợi của một người khách hàng. Cho nên là em sẽ trung hòa tất cả 3 cái yếu tố đấy và phải xác nhận với nhau từ đầu như vậy thì em sẽ làm. Và cuối cùng là chị cũng đồng ý. Thì cũng rất may mắn rằng là Foremark là nó được hình thành từ năm 2014.
và cho đến bây giờ là 10 năm thì nó vẫn đang trên cái đà phát triển. Thông thường thì dịch vụ sự kiện và tiệc cưới thì anh nghĩ rằng là nó sẽ em nghĩ rằng nó sẽ như một cái sơ đồ hình sin, nó đi lên trong khoảng 5 đến 6 năm đầu, và sau đấy mình không có những cái kế hoạch nâng cấp cơ sở vật chất, kế hoạch kể cả nâng cấp về trình độ chuyên môn của những người nhân viên và thay đổi về tư duy món ăn, thì khách hàng cũng sẽ không lựa chọn mình. Cho nên là ý thức được cái điều đấy, em luôn đi tìm những cái mới, luôn đi tìm những cái mới, thậm chí là đi Sài Gòn, đi Đà Nẵng, đi vào Huế, đi thậm chí sang cả Đài Loan để tìm những cái món ăn mới để có thể mình đưa vào cái bộ sưu tập ẩm thực của Forever Mark để thay đổi cái tư duy khách hàng. Thì thông thường thì khách hàng đến với Forever Mark họ thường nghĩ rằng là như anh cũng đi đám cưới, ăn đám cưới hoặc là mời khách cưới, họ đến mời thì mình nghĩ rằng là hồi mình đến bỏ phong bì chúc mừng bạn mình hoặc là con bạn mình, xong rồi mình đi, bởi vì tiệc cưới ăn nó cũng không có cái gì là sang trọng cả. Thế nên là em thay đổi tư duy khách hàng, từ việc đến ăn cỗ tiệc cưới sẽ là đến như là chúng ta đến dùng bữa trong dining như vậy, tức là tuy nó không được 100% nhưng đến 90% em thực hiện được như vậy, từ cái decoration đến tất cả mọi thứ, không gian, đĩa, rồi là bát, rồi là cái cách phục vụ cũng là như vậy, thì bắt đầu khách hàng cảm nhận được và họ trân quý cái điều đấy và họ tìm đến, ngày họ tìm đến mùa đông. Thì cũng chia sẻ với anh, đặc biệt trong cái tháng 3 này, thì tháng 2 âm lịch này thì Forever Mark đang phải phục vụ lên tới 38.000 khách trong cái tháng 3 này. Nó rơi vào tầm đâu đó khoảng 75 cái sự kiện diễn ra trong 30 ngày. Rất thành công nhỉ? Dạ, cũng là may mắn á. Thế theo em thì xu thế ẩm thực, đặc biệt là làm các cái trung tâm tiệc cưới, sự kiện như thế này thì sẽ cần lưu ý cái gì, cần ý cái gì? Ta nghĩ rằng trong cái buổi này thì các chủ đầu tư của trung tâm tiệc khác này, các bạn bếp trưởng, bếp phó, các bạn cũng sẽ rất là muốn được nghe em chia sẻ. Dạ. Không giấu giếm chứ đúng không? Dạ không, em không giấu giếm, em chia sẻ với mọi người thôi. Trước anh Khánh là không có giấu giếm gì cả, bởi vì là anh là cái người mà em thực sự là tôn trọng, bởi vì sau này trên cái chặng đường dài thì anh cũng còn hỗ trợ em rất nhiều, coi như một người em, cho nên là em không có giấu giếm gì cả, chia sẻ thật. Để trong một trung tâm sự kiện mà tiệc cưới ấy, khi mà các cái chủ đầu tư muốn làm thì đầu tiên là em nghĩ là chọn được một cái địa điểm, nó gọi là cái địa lợi trước, sau đó thì đến cái nhân hòa là con người, và sau khi mình chọn được hai cái yếu tố đấy rồi thì nó quay lại vấn đề nữa là tài chính. Thì đương nhiên là khi mà tài chính thì chủ đầu tư họ cũng có một kế hoạch tài chính dài hạn rồi, nhưng mà cái quan điểm của sự kiện, làm sự kiện là đặc biệt là mình phải chú tâm nhất đến cái không gian. Cái không gian của sự kiện nó cần một cái không gian cao, trần phải thật cao, thoáng, không có cột, và một không gian đủ lớn. Như ở Hà Nội này thì không có nhiều những không gian có thể chứa được tầm khoảng 2.000 khách một lúc trên một cái không gian sảnh tiệc. Và nếu như mình tìm một không gian như vậy thì mình cơ hội thành công rất là cao. Cái điểm nó thuận lợi đi lại đó thì nó cũng rất là cao. Và cái yếu tố cuối cùng ấy, quan trọng, yếu tố cuối cùng là cũng không kém phần quan trọng như ba cái yếu tố trên, thì em nghĩ là yếu tố về con người, về nhân sự, là người đầu bếp, cũng như là các nhân sự phục vụ. Bởi vì rõ ràng đến sự kiện tiệc cưới thì họ sẽ ăn là phần khoảng 70%, 30%, 40%, có thể 6-7%, hoặc 3-4% thì nó là không gian và phục vụ. Nếu mình đáp ứng được hai cái yếu tố đấy thì em nghĩ rằng là khả năng thành công rất là cao. Làm trong ngành này, anh nghĩ có một cái cám dỗ, thôi mình cũng chia sẻ. Cám dỗ đấy là bọn em được các nhà cung cấp luôn luôn đến đặt vấn đề với các em. Anh nhớ ngày xưa khi thực ra anh cũng nhân dịp này nghe nó hơi khách sáo một chút, nhưng phải cảm ơn em, cảm ơn bạn Thanh. Khi mà giao cho em với Thanh quản lý làm cái Sumila, anh rất yên tâm. Anh nhớ lúc đấy anh Thanh bảo anh Khánh ơi, anh trả em lương cao thế. Sang bảo anh trả lương này cao để anh yên tâm, anh không phải lăn tăn lo lắng cái gì. Đúng rồi. Thì cái mà em với Thanh đã làm anh rất yên tâm vào cái Sumila thành công là như thế. Nhưng mà để tránh được cám dỗ đâu có phải là dễ, đúng không? Đúng. Thực ra em cũng chia sẻ thật là sau này có rất nhiều những cái khi mình định hình được, tức là cái gì, mọi cái hành động thì nó xuất phát từ tư duy. Mình đã không thỏa hiệp với chất lượng thì tại sao mình lại phải nhận cái commission của các nhà cung cấp? Đúng không ạ? Em thì quan điểm sau này em chia sẻ thẳng với cả chủ đầu tư, em lên thẳng ngồi cùng bàn, cùng phòng làm việc với cả chủ đầu tư. Chị ơi, em mong muốn một cái mức lương như thế này. Và em cũng không quan tâm đến cái việc supplier là của ai, nhà nào, như thế nào. Khi cái yêu cầu về chất lượng em đưa ra thì có một cái phòng purchasing họ tự làm cái việc đó, họ làm đúng như cái bản chất lượng của mình, yêu cầu của mình, mà mình không tham gia vào cái việc đó. Miễn sao là cái sản phẩm chất lượng đúng giờ, đúng chủng loại,
giá thành hợp lý và luôn được so sánh và vận hành. Thì khi mà ví dụ anh là góc độ chủ đầu tư, anh trả cho em cái mức thù lao rất là hợp lý rồi, em cũng không phải nhòm sang ông A, không phải nhòm cho ông B, cũng không phải nhòm sang cái nhà cung cấp này cung cấp khác nữa, em chỉ tập trung vào chất lượng thôi. Với cái tiêu chí của em là không thỏa hiệp với chất lượng, thì cái thương hiệu nó đi xa, mà em lại cũng được đúng cái mức lương mình mong muốn, mà chủ đầu tư thì lại được cái lượng khách hàng họ tin tưởng, đúng không ạ? Thì chúng ta đều được, nếu chúng ta win-win với nhau chúng ta đều được, không phải tránh xa cái cám dỗ như vậy. Tuy nhiên là anh cũng nói rất là đúng, vì ít có bạn hiểu được cái việc đó. Nếu bạn hiểu được thì sau này bạn sẽ có cơ hội thành công. Bạn cũng sẽ có thể là sẽ có cơ hội trở thành một cái partner của một trung tâm, partner của một công ty. Nếu chúng ta xây dựng nó như vậy. Chứ còn nếu hiện tại mà mình chỉ kiếm một vài đồng tiền commission của nhà cung cấp thì mình sẽ bị người ta đẩy vào những cái mặt hàng nó thiếu chất lượng. Như vậy thì mình sẽ là làm cho cái món ăn của mình nó không ngon nữa, mà khách hàng cũng không còn happy với mình nữa. Đấy là quan điểm của em là như vậy. Hôm nay mình có nhắc đến tên chị Ngọc, chủ tư của Fairmark, nhưng anh nghĩ là chị cũng sẽ phải cảm ơn em rất nhiều. Để có những người như bọn em nó sẽ giúp chủ đầu tư thành công hơn, đúng không? Tại vì đâu phải lúc nào cũng sẽ có được những bạn bếp trưởng, những bạn quản lý thực sự là có cái tâm như thế. Anh thấy Fairmark trang trí các cái món ăn rất là ngon, rất đẹp. Em có đi học ở đâu không, hay là em đã tìm tòi hay làm như thế nào? Đấy, chính vì cái em chia sẻ câu trả lời này, em trả lời câu hỏi này của anh thì thực ra thì ngay em tư duy là em thay đổi, là sẽ muốn thay đổi tư duy của khách hàng. Khi họ đến họ sử dụng tiệc, thưởng thức món ăn tại Fairmark, nó sẽ không còn cái cảm nhận là giống như chúng ta đi ăn của công nghiệp, đúng không ạ? Chính vì thế cho nên là em đã tham gia rất nhiều những cái khóa học về decoration, học về cách định hình cái khuôn đĩa món ăn trên món ăn, học về cách chọn đĩa như thế nào. Ví dụ như bây giờ các bạn bếp trưởng các bạn đi, hoặc là những các bạn khác bạn chưa hiểu được là tại sao mình phải chọn những cái đĩa nó to như thế này trong khách sạn, đúng không ạ? Mình đi vào khách sạn, bởi vì em có một thời gian làm rất lâu trong làm được vào làm trong khách sạn Crown, thì em thấy rằng là những cái đĩa của họ rất là to, nhưng họ để coi cái khối lượng món ăn thì lại không phải là quá nhiều, để làm sao nó có những cái phần thịt, chính là cái phần nói nôm na là cái phần của cái đĩa nó rộng ra, cái định hình, cái khuôn hình của món ăn lại, thì mình mới có cái đất để diễn, đúng không ạ? Có cái đất để decor. Giống như cái nhà mình bây giờ muốn nó đẹp thì cái sân nó cũng phải rộng, đúng không ạ? Thì nó mới có cái không gian để mình chơi bonsai, cây cảnh tất cả các thứ. Thì em định hình lại được, và em bắt đầu em đi học về decor, và em cũng học từ thực tế các lớp decor, và học sâu ở trên mạng nữa, em học ở trên mạng nữa. Thì em định hình lại sau này, thì hiện tại như bây giờ Fairmark đang là một cái nơi mà được các chuyên gia nghiên cứu ẩm thực của bên trung tâm Unilever Food Solution đánh giá là một trung tâm có cái chất lượng về món ăn, nó với trong cái làng tiệc cưới nó đang ở cái mức độ từ 4,5 sao đến 5 sao. Nhưng cái chất lượng dịch vụ thì có thể nó cập nhật, nó chưa tới, nhưng riêng món ăn thì họ đánh giá là như vậy. Thì đó là một cái điểm mà nó thúc đẩy em càng phải sáng tạo hơn nữa, càng phải tìm ra những cái cách làm tốt hơn nữa. Bởi vì là nếu như mà chúng ta làm một cái món ăn như cái món thịt bò, anh ra một đĩa bò bít steak, 2 đĩa, 3 đĩa đến 10 đĩa thì nó không sao. Nhưng anh ra đến 150 đĩa, 100 đĩa mà nó vẫn đảm bảo là món ăn đó, món thịt bò đó medium rare, sốt nóng, đĩa nóng, decor đẹp, thì nó là một câu chuyện, bởi vì số lượng nó quá nhiều. Cho nên là đó là một cách sắp xếp, nó cũng là một cái bài toán đau đầu khi mà em nghĩ đến cái decor, và em thay đổi lại cái cơ sở vật chất, cũng như là em có một cái xin thành lập một cái bếp decoration riêng, và luôn đào tạo cập nhật những cái mới để cho các bạn làm. Thì sau này nó cũng được khách hàng, rất may là khách hàng cũng đón nhận khá tốt. Khi mà mỗi một món ăn đưa ra thì họ wow, trầm trồ, họ livestream, họ chụp ảnh. Thì đấy cũng là một cái hiệu ứng mà tương tác khá mạnh cho Fairmark. Các nhà hàng fine dining bao giờ người ta có một bạn gọi là food stylist, đúng rồi, có nghĩa là chỉ lo về trang trí các đồ ăn, đúng không? Đúng ạ. Fine dining thì nó sẽ cầu kỳ hơn rất là nhiều, món ăn nó đẳng cấp hơn rất là nhiều, và nó sang trọng hơn rất là nhiều. Số lượng khách ta ít. Ví dụ như là anh bê ra một cái mâm cỗ thì nó lại khác, mà anh bê ra một cái đĩa đồ ăn trên Western Set một mình anh thưởng thức, thì anh có thời gian anh nhâm nhi, anh ngắm nghía xem cách nó làm, mà cái món ăn nó có cảm nhận cái đĩa nó có nóng không, đồ ăn có ngon không, tức là mình có thời gian mình quan sát kỹ hơn. Thì cái đấy nó phải yêu cầu một cái kỹ thuật cao hơn nữa và đẳng cấp hơn nữa. Bọn em tổ chức rất nhiều tiệc lớn như vậy, nhưng anh nghĩ là trong bếp có một cái rất quan trọng mà ít khi mọi người nói tới, và ít khi mọi người cho khách vào, mọi người sợ. Đấy là vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm.
cái trong quá trình phục vụ rất nhiều tiệc như vậy, em đã bị gặp trouble, có vấn đề về ngộ độc thức ăn, về an toàn thực phẩm hay không, hoặc em đã làm thế nào để vượt qua được những cái đấy? Với Format thì em trưởng thành từ bên Sanvilla và sang Format thì những cái mà em bị thiếu kinh nghiệm, non kinh nghiệm từ bên kia thì anh đã rút kinh nghiệm. Và đặc biệt là Format là một cái nơi em cũng chia sẻ luôn với anh cũng như là cái vị khán giả, là một cái nơi mà Format là nơi mà em căn bếp ấy, là em là bếp mở. Bình thường là các cái bếp họ sẽ ghi các cái câu như ngoài câu slogan là không phận sự thì miễn vào, hoặc là khu vực thủ thuật miễn vào chẳng hạn, thế ví dụ như vậy. Nhưng mà bếp thì bếp của em là Format là em xây dựng mở ngay từ đầu. Và để mà mở được như vậy thì tất cả các khâu, từ khâu butcher, sơ chế, giết mổ, chế biến, rồi khu nấu, khu ra đồ, nó theo một cái quy trình vận hành một chiều. Căn bếp của bên Format hiện tại nó chiếm 10% trên tổng diện tích, nó rơi vào tầm khoảng 360 m². Trên tổng diện tích là 3.600 m². Em đã bố trí rất là khoa học, em tách tất cả các phần ra theo cái layout một chiều, và khách có quyền vào tham quan căn bếp bất kỳ lúc nào. Cho nên cái đấy cũng là một cái yêu cầu với đội ngũ nhân sự ở bên dưới, là bếp luôn luôn phải clean, luôn luôn phải sạch, luôn luôn phải gọn gàng ngăn nắp. Mà vì khách thậm chí là vào kiểm tra, họ có thể họ vào check xem là cái tôm đúng là tôm bơi không, đúng là con cá của em có đang sống, đang thở, đang sống không, hay là con cá mổ. Thì coi lại câu chuyện như vậy thì em kể cả cái phần butcher, phần sơ chế thì em cũng đã luôn tự cho anh em tự làm, nhập cá bơi vào và tự sơ chế, chứ không nhập cái con cá từ cái việc mà nhà cung cấp họ lọc sẵn, họ sơ chế sẵn cho mình để mình kiểm soát chất lượng. Đấy thì căn bếp luôn sạch và luôn mở, bếp open luôn mở. Kể cả bây giờ bất kể bạn nào vào đặt tiệc hoặc các bạn có thể vào tham quan bếp của em luôn mở. Cho nên là cái yêu cầu từ việc uniform là cái đồng phục, rồi là không gian, rồi là bàn ghế, rồi các công cụ thiết bị trong bếp luôn sạch. Thì đấy là cái tiêu chí mà em thay đổi được ở trong Format. Nghe nói thì dễ, nhưng trên thực tế nó không dễ, tại các nhân viên của mình đông này, rồi với những cách background khác nhau, từ các bạn sinh viên cho người làm lâu năm hoặc những người mới vào. Làm thế nào mà để em đã ép được mọi người vào một cái guồng tốt như thế? Ban đầu thì mọi người hay đi theo một cái đường mòn lối mở cũ, tức là cái cách làm việc nó như vậy, lúc đầu họ cũng rất là khó chịu. Nhưng sau em giao cái nhiệm vụ cho từng cái bộ phận và đứng em checklist. Chính vì em nói câu chuyện lúc nãy ban đầu với anh là em có cái checklist. Em checklist xem là sau khi cái bộ phận này làm xong thì cái checklist của ông có dọn dẹp, không clean hay không, có sạch sẽ không. Thì các bạn ấy bắt đầu là bạn ấy khó chịu lắm, nhưng mà sau rồi thì các bạn thấy rằng là làm như vậy thì nó không gian nó rất là thoáng, mà mình có đông tiệc nên mình làm rất là tốt. Em cũng nói với các bạn một cái tiêu chí rằng là khi ra đồ mà khi nấu tiệc cho khách, em có nói luôn là em là người bếp trưởng thì anh xác định, em phải xác định anh như một con quỷ. Anh không cần biết của em làm thế nào cả, nhưng anh đã giao nhiệm vụ rồi và anh chỉ có mục đích cuối cùng là anh đem được cái món ăn ngon nhất ra đến thực khách, nhanh nhất và ngon nhất. Cho nên là chúng ta đã thống nhất với nhau ở những cái lúc buổi họp mà giao ban, chúng ta không có tiệc, thống nhất với nhau về cách làm rồi, chúng ta ký cam kết với nhau rồi thì các bộ phận phải thực hiện đúng như vậy. Và sau đấy thì họ làm một thời gian họ thấy nó trôi, tiệc đông cũng vẫn thấy nó nhàn, đông hơn nữa thì cũng vẫn thấy nó trôi, và bếp cũng rất là sạch, không gian rất là thoáng, mọi người quần áo rất là sạch sẽ. Thì họ thấy rằng là nó pro dần. Thì bắt đầu là họ thấy là hay, thì bắt đầu họ theo em, họ làm theo như vậy. Cho đến bây giờ em cũng may mắn rằng là cái căn bếp của em hiện tại bây giờ nó là 10 năm hoạt động với một lượng khách lớn như vậy, nhưng nó vẫn sạch sẽ, sáng bóng, sạch sẽ và ngăn nắp. Thì đó là cái thực sự em rất là vui. Em bây giờ đang là một KOL nổi tiếng, chuyên gia ẩm thực này, rồi là đại sứ cho Unilever này. Em lại chia sẻ về cái này như thế nào mà dẫn em đến cái con đường này? Em cũng chia sẻ với anh muốn trở thành người nổi tiếng à? Không phải ạ, mọi cái thì em nghĩ là em cũng không có nghĩ là nổi tiếng hay không đâu, nhưng bởi vì là xuất phát từ đam mê. Thứ hai là khi mà mình giao lưu thì mình sẽ có cái sự phát triển. Nếu mình bó hẹp trong một không gian thì mình không có kiến thức. Và nếu như người đầu bếp mà không lắng nghe, không thay đổi, thường nếu như ông bếp, em cũng chia sẻ là những ông làm bếp trưởng, anh làm bếp trưởng, anh em làm bếp trưởng thì hay có cái tính bảo thủ hơi cao. Nhưng mà nếu mình mở ra thì mình sẽ nhận được nhiều những kiến thức tốt hơn. Thì em thì cũng hay dạy, chia sẻ với anh em bếp ấy, là em hay nói rằng là em cầm một cái ấm trà, một cái chén nước, thì em hỏi anh em là bây giờ anh em nhìn thấy là cái ấm trà nó cao
đúng không ạ? Cái chén nước nó thấp. Thì để cái ấm trà có thể cầm cái ấm trà rót vào chén nước được. Nhưng nếu bây giờ cái chén nước nó lại cao hơn ấm trà thì ấm trà không thể rót nước vào được. Anh em phải thấp xuống, hạ cái tôi xuống, đặt cái ta lên là cái chung, thì mọi người sẽ được nhận được những cái chia sẻ, thậm chí là từ đồng nghiệp, từ khách hàng, từ chủ đầu tư, từ tất cả những lĩnh vực khác. Mỗi người ta góp ý một cái đúng thì mình sẽ chắt lọc nó lại thành một cái kiến thức. Thì đấy là câu chuyện. Thì sau đấy thì em rất là tham gia rất là nhiệt tình và đào tạo các anh em đầu bếp trẻ, thì được uy tín, được mọi người cảm thấy là có trách nhiệm và đề bạt là làm phó chủ tịch Hội đầu bếp Hà Nội. Với cương vị như vậy thì sẽ hỗ trợ các bạn nhiều hơn trong cái việc là các bạn đào tạo cho các bạn đi thi nước ngoài, để đi thi ở trong nước, để các bạn có cái sự va chạm, để các bạn ấy biết rằng là cái điểm rơi nghề của mình đang ở đâu. Thì cần thời gian vừa rồi thì các bạn ấy em đào tạo cho 2 đội, một đội đi thi ở Indonesia và một đội đi thi ở bên Malaysia. Thì cũng rất may mắn là Hội đầu bếp Hà Nội HCA đã có mang về được 3 huy chương bạc và 2 huy chương vàng, cũng như là 1 huy chương đồng. Là đấy là một cái cuộc chiến thực sự về ẩm thực, chứ không ra nước ngoài thì anh cũng biết rồi là họ làm rất là quy mô và chuẩn chỉ, bài bản, chứ không như Việt Nam mình. Và đặc biệt nó không có tính cơ cấu ở trong đó, cho nên là rất là vui khi mà những cái gì mình làm được cho thế hệ bước trẻ. Đấy là cái câu chuyện về làm phó chủ tịch Hà Nội. Còn về KOL của Unilever thì cũng là một cái sự may mắn khi mà Unilever em đến với Unilever trong một cái buổi chiều, họ đến Forever Mark, họ đặt tiệc, họ thấy rằng là những cái món ăn mình làm rất là ok, và họ mời là tôi mời anh có thể tham gia làm giám khảo cùng với tôi trong cái cuộc thi món ngon Việt Nam từ năm 2017. Thế thì em tham gia lần đầu tiên em làm giám khảo thì thực sự là em cũng rất là bỡ ngỡ, bởi vì chưa có cái kinh nghiệm, chưa có cái kiến thức và trải nghiệm thì cũng khó làm được. Thế thì là cứ làm bằng cái tâm của mình, bằng những kiến thức của mình. Sau đấy thì họ đánh giá là một trong những giám khảo mà có uy tín và công tâm nhất, và đem lại những cái đánh giá gọi là sát sườn nhất cho thí sinh. Thì em cộng tác với Unilever từ năm 2017 cho đến bây giờ. Họ vẫn tin tưởng và luôn lựa chọn mình làm KOL cho cái sản phẩm, cho cái nhãn hàng thương hiệu Unilever Food Solution của họ. Thì đấy là câu chuyện về mặt thương hiệu, làm cho KOL cho Unilever. Còn cái vị trí mà em cái năm 2023 vừa qua thì em rất là may mắn khi được trở thành cái vị giám khảo của Hiệp hội Đầu bếp Toàn cầu WorkChef. Thì trong đó thì mình có tham gia thi với các thầy người nước ngoài dạy về cái cách mình mới hiểu được là cái cách mình chấm một cái món ăn theo quy chuẩn nước ngoài nó là như thế nào, khẩu phần định lượng nó làm sao, rồi là tiêu chuẩn về an toàn thực phẩm như thế nào. Thì sau đấy là họ, bởi vì nước ngoài họ đào tạo rất là bài bản, và em đem cái kiến thức đấy về em training lại cho cái anh em của Hội đầu bếp Hà Nội HCA, rồi anh em làm việc tại trung tâm của Forever Mark. Thì mọi người thấy rằng là rất là happy khi mà mình đem được những kiến thức về cho họ. Thì những cái chặng đường em trải qua như vậy thì em nghĩ rằng là nó là một cái sự học hỏi, nó là một sự đam mê tìm hiểu nghề của em thôi, là may mắn thôi. Dạ. Chúc mừng em là em đã được có danh hiệu đấy. Thứ hai là những cái đấy nó rất là hữu ích cho các bạn làm trong nghề, đúng không? Thế thì quay lại về cái việc mà làm KOL, tò mò chút thôi. Thế công việc KOL của em sẽ làm là những cái gì và như thế nào? Công việc KOL của em là như này, tức là khi mà Unilever họ ra được một cái sản phẩm mới, cái trách nhiệm của Unilever là tìm ra giải pháp giúp người đầu bếp đem lại được món ăn ngon. Mà họ thì là họ luôn có một cái đội ngũ nhân viên rất là lớn, chuyên gia nghiên cứu về thị trường, và họ có cái định hướng là cái xu hướng trước. Thì mình là cái người mà KOL thì sẽ đại diện cho họ, thì sẽ phải khi họ đưa ra một sản phẩm, ngay lập tức là ông KOL này ông sẽ phải nghiên cứu ra những cái recipe là áp dụng cho cái sản phẩm đấy. Và có thể cũng là một cái đam mê của em, nên là em có thể đem cái sản phẩm đấy, đem cái recipe đấy chia sẻ với những cái trung tâm sự kiện, những cái nhà hàng, những anh em có nhu cầu. Thì nhiều khi mọi người làm lâu cũng idea nó cũng bị cạn cho nên là nó sẽ không có ý tưởng mới cho cái món ăn nữa. Thì mình đưa cho họ những cái recipe đấy, những cái món đấy, họ đến mình làm demo cho họ nhìn thấy, và họ thấy rằng là gì áp dụng được, món này mới ok ngon, đưa vào trong menu. Thì đấy trách nhiệm của KOL. Thứ hai là khi mà nó có những cái event lớn, thì mình sẽ phải là cái người đứng lên để training, rồi đứng lên để có thể là thuyết trình, làm demo trước cái hội nghị khách hàng lớn. Cho nên nó yêu cầu là cái kỹ năng của cái người KOL phải giao tiếp tốt,
rồi phải làm demo tốt, phải có bản lĩnh sân khấu, đứng lên trước một cái hội nghị đông như vậy. Nếu như anh làm được thì anh sẽ đảm nhiệm được cái vị trí đó. Mà ngược đổi lại thì họ sẽ làm cái họ trả cho mình kinh phí, rồi họ sẽ làm cho mình gắn liền cái tên tuổi của mình với sản phẩm của họ, và họ làm thương hiệu cho mình. Đây là cái cách mà đối tác qua lại giữa KOL là em với cả bên nhãn hàng thương hiệu ở Unilever. Chắc là thu nhập cũng tốt hơn đúng không? Dạ, cũng tạm được ạ. Không hỏi chi tiết, Vâng. nhưng có bằng lương mình đi làm không? Về cái KOL của cái Unilever thì họ làm khá tốt, về cái chi phí thì họ trả khá tốt. Cho một cái năm là có thể là mình sẽ phải lên làm 8 cái promotion, và những cái buổi hội nghị là mình cũng phải đứng ra, đặc biệt là gần như nói nôm na là họ có thể mua lại chính cái TCP của mình. Cái TCP rất là quan trọng, mà mình nghiên cứu rất lâu mà. Thì em cũng nghiên cứu ra thì em có thể là em đưa lại cho bên đó, và mình cũng thể áp dụng luôn cho trung tâm của mình, và mình cũng có thể chia sẻ luôn cho các hội đầu bếp trẻ của mình, cho nên là mọi người cũng tương đối là yêu quý và cũng hỗ trợ rất là nhiều. Unilever là nổi tiếng trên thế giới và những cái đòi hỏi cũng rất là khắt khe, thì em đã chia sẻ rồi. Nhưng ví dụ các bạn bếp trưởng cũng muốn được làm đại diện cho một thương hiệu thực phẩm khác, tại vì không cạnh tranh được với em ở Unilever rồi, thì em khuyên các bạn cái gì để các bạn phấn đấu để làm được? Thực ra là các bạn ấy phải xác định như này, không phải chỉ mang cái thương hiệu hoặc là cái lượng follow trên Facebook của mình hoặc trên TikTok của mình để có thể là làm một cái CV để mà làm thương hiệu, làm đại sứ thương hiệu được. Mà quan trọng nhất là bạn phải lao động một cách thực thụ. Em cũng chia sẻ thật là em học được từ anh Lân rất là nhiều. Tức là gì? Mình lao động một cách cực nhọc và thật sự thì mình sẽ có được những kết quả tốt. Em nghiên cứu rất là kỹ, bởi vì về nhà em có một căn bếp ở trên tầng 4 của em, thì là em xây dựng một căn bếp riêng của em, là căn bếp em chuyên về nghiên cứu gia vị cũng như là nghiên cứu cách làm. Thì mình mua cái sản phẩm, mình lao động một cách cực nhọc, mình mua cái sản phẩm về, đêm hôm mình nghiên cứu, mình chia sẻ, mình tìm ra một công thức món, mình làm thử rất nhiều lần, mình mời rất nhiều người ăn và nhiều người đánh giá ngon, thì mình mới có cái cơ hội để làm đại diện thương hiệu cho một cái nhãn hàng như vậy. Chứ không phải là mình chỉ cần mình đăng một vài bài lên Facebook, mình post một vài bài lên Facebook, bên Zalo, bên TikTok là mình được người ta trả cho một cái kinh phí, cái đấy là nó gần như nó cũng không có. Đấy, thì em chia sẻ thật là các bạn phải xác định là như vậy thì mới có thể làm được cái KOL cho các cái nhãn hàng thương hiệu gia vị. Bởi vì không chỉ có Unilever, nó còn có Maggi, còn có gia vị Việt, rồi còn có QP, rất nhiều những gia vị khác anh ạ. Thì là họ sẽ có những cái cần những cái đại diện thương hiệu như vậy, nhưng mà mình phải lao động một cách thật sự. Thế nhưng ví dụ như là anh này, không biết nấu nướng này, không nghĩ được ra recipe này, nhưng cũng muốn làm đại diện thì làm như thế nào? Anh thì như này, nó lại có anh thì là nổi tiếng rồi. Bây giờ anh nếu nói đến anh Khánh của Head & Cây thì gần như em cũng đi vào Sài Gòn, và Đà Nẵng, vào các nơi gần như không ai không biết anh cả, vì em nghĩ là anh hoạt động trong cái lĩnh vực này rất nhiều năm và là một cái người mà thực sự giỏi, cho nên mọi người cũng rất là biết đến. Nên là anh chỉ cần làm cái việc anh review thôi, anh không cần phải nấu. Anh review những chỗ nào ngon, chỗ nào không ngon thì anh đã làm một KOL quá tuyệt vời rồi. Anh đùa thôi, tức là câu hỏi đấy cũng để cho các bạn khác mà cái định hướng nghề nghiệp của mình cho nó tốt đấy mà. Tại lúc đấy em có nói chuyện về cuộc thi, anh đã được biết là em đã có giải thưởng trong cuộc thi đúng không? Dạ. Em kể chi tiết về cái đấy như nào được không? Cái cuộc thi đấy thì thực sự là nó cũng diễn ra vào năm 2023, nó vào rơi vào tháng 8 năm 2023 vừa rồi, nó diễn ra tại Dinh Độc Lập Sài Gòn. Đối với Hà Nội đại diện cho toàn bộ miền Bắc, và em sẽ vào trong đấy thi. Tức là gì? Nó xác lập 126 món ăn của tất cả các vùng miền, thậm chí là những món em không biết. Nhưng mà khi mà đã bốc số ở trên cái bảng, giống như là chúng ta bốc số đề thi rồi, anh không biết thì anh cũng phải tìm hiểu. Nó bắt mình phải tìm hiểu về văn hóa ẩm thực vùng miền, anh phải nấu đúng cái món đấy. Thế thì mình bốc được món nào làm món đấy. Thì hiện tại lúc bây giờ là bọn em bốc được những cái món nó cũng tương đối là phức tạp. Thì vào thi xong thì là có 2 giám khảo là bên đại diện cho Hiệp hội Đầu bếp Toàn cầu, Quốc Chef chấm thi, và toàn bộ những cái bậc tiền bối cây đa cây đề trong làng ẩm thực chấm thi. Thì em lúc đầu em làm em cứ làm hết cái tầm của mình. Và thực sự em rất là run, bởi vì là trước toàn bộ có những cái đầu bếp còn kỳ cựu hơn em nữa anh ạ. Thì em cứ làm hết khả năng của mình, em làm ra xong đến lúc mà bê món đến chấm thi thì các anh cũng hỏi là cái món này vì sao lại làm như thế này. Em nhớ mãi là có cái món canh cá tầm kiểu Lào Cai, cá tầm Lào Cai nấu măng cay, cá tầm nấu măng cay, tức là
em cũng không nghĩ đó là một cái món đặc sản. Nhưng cuối cùng thì món đấy lại được cái món đánh giá là xuất sắc. Em nấu đúng vị được. Thế là đưa lên thì là các ban giám khảo chấm thi xong, mọi người cũng bàn với nhau. Thực ra là tiếng Anh của em thì nó thực sự nó cũng bập bõm. Em nghe phần được phần không thì thế cũng có chê. Cũng nhiều em không biết, thì em về đến cái vị trí của mình sau khi chấm thi xong thì đến lúc công bố kết quả mình ngớ người ra là nó là giải nhất. Mà trước tất cả là đi 50 mấy đội của tất cả các tỉnh như vậy, thì là cuối cùng là đó một cái sự hạnh phúc vỡ òa khi mà cái giải nhất của cái một cuộc thi xác lập kỷ lục 126 món ăn trên bản đồ ẩm thực của Việt Nam, do Hiệp hội Du lịch Việt Nam tổ chức cùng với cả Hiệp hội Đầu bếp thế giới World Chef. Thì đấy là cái mà em cảm thấy là em vui và hạnh phúc khi mà cái kết quả cùng cái team của mình, mà cái team của mình là mình đang hướng dẫn họ, mình đào tạo họ cùng với mình, cùng thi cùng làm với nhau suốt một thời gian là gần 10 ngày chiến đấu đi vào trong đó. Anh tưởng tượng là khi đi vào trong Sài Gòn, bọn em mang theo mỗi một người là hơn 100 cân hành lý, vừa hành lý vừa nguyên liệu cầm vào. Và khi mà thấy cái tên, cái hình ảnh của mình nó chạy trên cái bức tường danh vọng ở trong tuyên nhục lập, cảm giác thì cái người đầu bếp nó tự hào, nó muốn gắn bó mãi. Thì đấy, sau này em cảm nhận đến như vậy thì cũng rất là may mắn khi em theo cái nghề này. Cuộc thi rất áp lực, em đã chia sẻ. Nhưng để khuyên các bạn sau này cũng muốn tham gia các cuộc thi tương tự như vậy, hoặc như các cuộc thi như Master Chef, Top Chef, Iron Chef, em khuyên gì các bạn ấy? Em thì em khuyên rằng là các bạn nên thi. Thực ra thi thì các bạn đừng có đặt cao về cái kỳ vọng về giải thưởng, về danh vọng. Thi để mình học hỏi, thi để mình biết được là cái điểm rơi năng lực của mình nó đến đâu. Và trong mỗi cuộc thi đấy em cũng chia sẻ rồi là mình nên làm bằng tất cả những gì mình có, phải nỗ lực hết mình. Thậm chí là khi chúng ta chưa bị dồn vào những bước áp lực thì mình chưa cảm thấy cái năng lực con người nó chưa khai thác hết được. Cho nên các bạn phải thi và phải làm hết mình. Thì sau mỗi cuộc thi đấy, cái đọng lại thì nó là cái kiến thức, cái đọng lại nó là cái quan hệ, và cái nếu mà nó tốt hơn nữa, cái đọng lại hơn nữa thì nó là cái giải thưởng vinh danh, nó là cái thương hiệu của các bạn trên một cái chặng đường đi làm nghề sau này rất là tốt cho các bạn ý. Cho nên là em nghĩ rằng là nếu như các bạn mà học thực sự đam mê, thực sự có những cái tìm tòi thì nên tham gia những cuộc thi như vậy, nó sẽ đem lại những giá trị rất tốt cho nghề. Anh có xem một số những cái chia sẻ của em về tinh hoa ẩm thực Việt, nó rất thú vị. Tại nhân dịp hôm nay anh nghĩ rằng cũng có nhiều những người mà người ta chưa được nghe cái đấy hoặc xem cái đấy. Em có thể chia sẻ một chút được không? Thì em cũng rất là chia sẻ với anh, với quý khán giả là rất là may mắn khi mà em được đài truyền hình VTC, VTV, rồi là VTV3 cũng mời để tham gia một số những chương trình chia sẻ về ẩm thực. Và em thì em thấy rằng là những cái gì mình hiểu biết, và bởi vì mình là con người đam mê tìm tòi thì mình nên chia sẻ để cho mọi người hiểu hơn về những cái món ăn. Thí dụ như cái mâm cỗ cổ truyền của Việt Nam mình thì em nghĩ là ai cũng có biết là đó là mâm cỗ cổ truyền. Nhưng mà để mà hiểu về cái quy trình, hiểu về cái nguyên tắc cơ bản của nó thì không nhiều người biết. Thế cho nên là bên VTC em quay với VTC 3 số đấy là đầu tiên nói về cái ý nghĩa của mâm cỗ cổ truyền. Sau đó thì họ lại hỏi một cái số nữa là cái ý nghĩa, tại sao họ hỏi tại sao lại có con gà xuất hiện trên mâm cỗ, và ý nghĩa của nó là gì. Nhà nào cũng cúng gà, cũng thắp hương gà, cũng tất cả mọi thứ là gì. Đấy là cái số thứ hai. Và cái số thứ ba là gì, cái chốt lại cái ý nghĩa cuối cùng của cái mâm cỗ Tết thì cái ý nghĩa đọng lại của nó là cái gì, cái gì là quan trọng nhất. Thì em làm 3 số như vậy thì sau 3 số thì lên chóng thì thấy là khán giả tương đối là hài lòng, và họ xem họ cũng phản hồi rất là tốt, tích cực. Và có những người họ bảo là tôi cũng năm nay cũng nhiều tuổi rồi nhưng bây giờ tôi mới hiểu được là nguyên tắc của cái mâm cỗ, tại sao lại gọi là mâm cỗ bát châm, tại sao lại gọi là mâm cỗ truyền thống, ý nghĩa con gà ở trên mâm cỗ, tại sao lại là con gà, thì họ hiểu ra được, họ có thêm kiến thức, và họ những cái gì là mình chia sẻ giá trị ạ. Mình chia sẻ giá trị thì mình được đón nhận rất là nhiều, họ đón nhận ngay lập tức, thì đó là cái hiệu ứng tốt. Thì em cũng rất là vui khi mà làm được những cái việc có ý nghĩa như vậy với cả cái cộng đồng ẩm thực và cộng đồng đầu bếp. Em chia sẻ ngắn thôi một chút thôi có được không? Dạ. Tại vì mọi người cũng đang muốn nghe là ý nghĩa của nó như nào, không cần phải dài. Với cái mâm cỗ cổ truyền thì em nghĩ là đặc biệt, ví dụ như cái mâm cỗ về ngày ông Công ông Táo, đúng không ạ? Mọi người có thắp hương ngày ông Công ông Táo là ngày 23 tháng Chạp, nhưng mọi người không hiểu được là cái mâm Táo nó xuất phát từ đâu. Theo cái truyền tín ngưỡng dân gian mình thì ông Công
ông Táo chính là cái người Việt Nam mình nói là sự tích hai ông một bà. Nhưng thực ra theo đạo lão giáo của người phương Đông thì sự tích ông Công ông Táo chính là cái sự tích mà của một cái người phụ nữ lấy người đàn ông sau một thời gian dài không có con. Họ ở với nhau và họ xảy ra mâu thuẫn và họ cãi nhau, rồi một ngày đẹp trời nào đó thì người đàn ông này đã bức xúc quá và đã tát vợ mình một cái, và sau đó thì bà ấy bỏ đi đến một cái vùng đất rất là xa và bà ấy đã lấy một cái ông khác. Sau đó thì ông này thì nghĩ lại là những cái gì mình làm là sai với vợ mình và bỏ đi tìm vợ mình. Khi tìm vợ mình thì trên đường đi nó giống như là đường đi thì cái lộ phí nó không còn nữa, và họ đến đứng lúc cái nhà cái người vợ của mình ăn xin, thì bà vợ cũng thấy nhận ra là người chồng cũ và làm cơm tiếp đãi, rồi là cuối cùng mọi người ăn với nhau xong thì là ông đang ăn thì ông chồng mới lại đi về. Và câu chuyện ông về thì bà này sợ là phát hiện ra là mình là đưa người chồng cũ về, thì đem giấu chồng vào đống rơm. Và thì ông kia thì sáng dậy cũng đem theo thói quen là đốt rơm lấy cho đi làm bếp, đi cùng là đốt luôn đống rơm thì ông kia chết. Thì bà vợ này mới chạy ra nhìn thấy vậy, chồng cũ của mình ở trong đấy nhảy vào cứu thì cũng chết luôn. Rồi là tiếp tục theo nữa là ông chồng mới cũng thấy thế thì cũng lao vào cứu vợ mình, thế là ba người cùng chết. Thì câu chuyện nó làm cái sự tích nó răn dạy con người về cái tính cảm động. Về Ngọc Hoàng thấy cảm động quá thì phải giao cho mọi người làm cái vị trí là ông công, tổ công, tổ địa và tổ kỳ, là ba cái vị trí như vậy, là người thì quản gia về bếp, người quản gia về nhà, người thì là quản gia về mặt đi chợ bếp núc. Thì sau đấy là một cái sự tích, thì chia sẻ những cái giá trị như vậy để cho các cái những gia đình họ hiểu được về giá trị của ngày đó, rồi con cái mình họ hiểu được sau này những cái giá trị. Và về văn hóa em nghĩ nó là văn hóa, nó là lưu truyền từ đời sang đời khác. Thì đấy là cái cách em chia sẻ cho mọi người, và em cũng tìm hiểu thì sau khi mọi người đón nhận rất là tốt. Thú vị. Vâng. Nhưng vẫn tò mò thêm tí, thế tại sao Mông Cổ lại có con gà? Về con gà thì em chia sẻ với anh như thế này, thì nó là cái câu chuyện là em cũng đọc rất nhiều những cái tài liệu, sau này em mới thấy rằng là con gà nó là một trong 12 con giáp mà nó đại diện cho cái tín ngưỡng dân gian của mình. Con gà ấy nó mang tính trong tranh đồng hồ xuất hiện trong văn học này, trong cái truyện tích dân gian này, và đặc biệt trong cái trống đồng ngọc lũ đều xuất hiện những con gà bên cạnh những con hiêu, đúng không ạ? Từ thời xa xưa. Và ngày xưa thì làm gì chúng ta có đồng hồ báo thức, chỉ dựa vào con gà gáy canh 1, canh 2, canh 3. Rồi là sau này thì con gà đấy được đưa vào trong cái giảng dạy trong cái sách văn học, rồi là truyền thuyết về nữ thần mặt trời. Thế chính vì thế cho nên là con gà nó đại diện cho thế giới tâm linh, mà con gà nó mang cái đức tính đầy đủ, đức tính của một cái người quân tử, là văn võ dũng nhân tín. Cho nên con gà sẽ được chọn làm cái sản vật gắn liền với nền văn minh lúa nước của mình trong mỗi một cái mâm cỗ và một bàn tiệc. Thờ phụng tổ tiên vào những ngày trọng đại, vào những ngày lễ thì luôn có một con gà ở trên mâm cỗ. Thì nhiều người không hiểu được, người chỉ nghĩ rằng là có con gà là buộc phải có con gà thôi. Thì cái đấy là cái mà sau này không được chia sẻ với mọi người nhiều hơn. Cảm ơn Tuấn, anh nghĩ là rất thú vị. Em đang rất thành công ở Forever Mark. Em thành công với cương vị là KOL, là đại diện cho thương hiệu thực phẩm của Unilever. Thế dự định trong tương lai em dự định như thế nào? Anh thấy nhiều các bạn bếp trưởng thành công này, có kinh nghiệm tốt, mọi người quyết định ra mở một nhà hàng. Còn em thì sao? Em thì cũng như anh biết rồi, đúng không ạ? Có một cái thời điểm em cũng rơi vào cái trạng thái mà em cũng đã làm cái nhà hàng. Và không phải thì cứ một người đầu bếp nào làm chuyên môn tốt cũng có thể làm cái nhà hàng thành công. Thực ra cái câu chuyện là nó xuất phát từ cái việc là nếu làm chuyên môn thì cái tư duy về quản trị và vận hành doanh nghiệp nó cũng không có nhiều. Nhưng tuy nhiên thì tất cả những đầu bếp đều ao ước và khát khao mình có một cái nhà hàng để thể hiện cái tôi của mình ở trong đó. Thì bản thân em thì cũng không ngoại lệ. Rất mong muốn một ngày nào đó mình sẽ mở được một cái nhà hàng. Tuy có thể nó không to nhưng nó sẽ đem lại những cái giá trị đúng như mình chia sẻ, đúng như mình mong muốn. Từ món ăn, từ phục vụ, tất cả mọi thứ, nó sẽ là cái mình để lại sau này. Là đúng là cái mong ước cuối cùng của những cái người làm đầu bếp thì đều hướng đến một cái nhà hàng như vậy. Thì em thì cũng không ngoại lệ, và hy vọng rằng là trong tương lai thì em có thể làm được một cái việc như thế. Nhưng còn bây giờ thì chắc chắn là em phải đi tầm sư học đạo, cũng phải đi học hỏi rất nhiều nữa. Bởi vì trong chặng đường vừa qua thì nỗ lực cũng có, nhưng phải nói là may mắn cũng nhiều. Có thể là cuộc đời đã ưu ái cho mình một số những cái may mắn như vậy để cho mình có thêm động lực. Thì ý thức điều đó thì em sẽ cố gắng hơn nữa trong cái thời gian tới để em có thể học hỏi thêm, và kết quả cuối cùng thì rất mong muốn là có một cái nhà hàng của riêng mình.
Anh hy vọng rằng em sẽ có nhà hàng và anh cũng sẽ là một trong những khách đầu tiên để đến thưởng thức các món ăn của em. Tại lâu lắm em cũng đã có được ăn lại các đồ của em, nó rất ngon mà, đúng không? Dạ. Nếu mà thực ra thì anh Khánh là một người mà em biết ý, thì em nghĩ là anh là một cái người cái khẩu vị nó tương đối là khó tính, tương đối là người gọi là rất là sành ăn. Cho nên là khi mà được anh đánh giá thì đó là những cái mà em đã rút được kinh nghiệm. Bởi vì thường các ông đầu bếp thì họ cũng có những em nói cho là họ có những cái bảo thủ riêng về nghề, về năng lực, nhưng mà nếu như mình mà được khách hàng góp ý thì đó là một cái tuyệt vời. Em thì em lại không ngại khi khách hàng góp ý, bởi vì khách hàng góp ý cho mình thì mới là tốt. Theo như quan điểm thì là 90% khách hàng góp ý mình thì có thể họ sẽ quay lại trong dịch vụ của mình có tốt hay không, thay đổi hay không. Còn nếu họ không góp ý mà họ lặng lặng ra đi thì có lẽ là không bao giờ mình gặp lại khách hàng đấy nữa, và cái điểm rơi của mình sẽ không biết được. Thì nếu để lâu ấy, mà mình mở một cái nhà hàng mà không nhận được những cái comment như vậy, cái phản biện như vậy thì mình sẽ dẫn dễ đến cái nhà hàng chết yểu. Từ đầu buổi đến giờ em đã chia sẻ rất nhiều những kinh nghiệm, lời khuyên. Nhưng em có khuyên gì thêm các bạn mà muốn làm trong ngành bếp, các bạn muốn được thành công, thành KOL, em có khuyên gì nữa không? Hoặc là em chốt lại là túm lại. Em chốt lại như này là nghề bếp hiện tại đang là một cái nghề, phải nói là nói nôm na nó là hot. Nó là hot, nó là một cái nghề mà có thể nhiều người nhìn vào có thể thấy rằng đó là một cái nghề có thể kiếm tiền một cách dễ dàng. Nhưng thực ra không phải. Nó là một cái nghề lao động cực nhọc, nghiêm túc và bài bản. Một người đứng bếp trưởng không chỉ hội tụ ở cái yếu tố là nấu bằng chuyên môn, ngoài ra nó có kinh nghiệm về quản trị, kinh nghiệm về kế toán, kinh nghiệm về vận hành. Chúng ta phải có đủ. Thì nếu như các bạn bếp muốn có thể thành công được thì em nghĩ rằng là phải trau dồi những kiến thức, phải xác định tư tưởng. Đó là một con đường đi đầy chông gai, thì chúng ta sẽ thu được quả ngọt ở cuối con đường. Thì em nghĩ rằng là rất khuyên các bạn là nên xác định học tập một cách bài bản. Chứ nhiều bạn bếp thì cũng có những các bạn bắt đầu đi theo làm bếp, học bếp theo cái trend của mình. Đấy. Nhưng bạn thực sự cảm thấy không muốn làm mà bị ép buộc vào cái ngành này thì nên dừng lại, tìm một con đường khác thích hợp với mình hơn. Bởi vì dù sao nấu bếp này nó cũng phải nói là đam mê và kiên trì. Thì hai cái đó là hai cái yếu tố cốt lõi để có thể dẫn mình đến con đường thành công sau này. Lắng nghe những câu chuyện đầy cảm hứng, những chia sẻ chân thành, những lời khuyên hữu ích. Hy vọng rằng các bạn sẽ tìm cho mình được một bài học quý giá trong hành trình chinh phục trong sự nghiệp làm khách sạn, làm bếp đầy hấp dẫn và cũng đầy thú vị. Xin cảm ơn bạn Tuấn, khách mời của chương trình ngày hôm nay. Các bạn hãy tiếp tục theo dõi Arrival Podcast trên kênh Hotel Việt Nam để khám phá nhiều câu chuyện đầy hấp dẫn khác. Xin cảm ơn. Xin cảm ơn anh, cảm ơn tất cả quý vị khán giả cũng như là mọi người đã lắng nghe cái buổi trò chuyện của hai anh em. Em cảm ơn anh. Cảm ơn em.